the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thỉnh Đại Đức Thắng Thinh, lý thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sinh, định chuyển diệu pháp luân giáo đạo ngã môn, như há liêu sanh tư ly khổ đạc lạc, tất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sananto Suche Doye Alahari Samyang Samputo Xie. Nam mô Tathagata Toya Yara Arahade Tamil Bambo Datoa. The unsurpassed, the profound, subtle, wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now I've come to receive and hold it within my sight and hearing. I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Vô thượng thâm thâm bí diệu pháp bát thiên vạn kiếp năng tạo ngộ, ngã kim kiên bát đắc thọ trì, nguyện dạy như lai chân thật nghiệm. Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good advisors, Amito Phổ. Chư Phật Bồ Tát, thưa Địa Tạng Bồ Tát, Hòa Thượng Tiến Hóa, thưa quý vị sư cô, thưa quý vị thiền tri thức, A Di Đà Phật. We're on slide 387 of Earth Store Bodhisattva, cái số 387 của Kinh Địa Tạng Bồ Tát. Okay, we are in a section where where they begin to look into the environment of the hells. Lúc đầu thấy rõ hơn mấy cảnh giới của địa ngục. Okay, it's very threatening environment, created as a means for us to undergo the retribution for our offenses in the past. Lý do mà địa ngục tạo ra là tại vì địa ngục tạo ra để mình có cơ hội để mà trả nghiệp. So all the evil things you do in your life, okay, engender the creation of a hell awaiting for you to come. So you can be assured that it's right down there, they're getting ready and waiting for your coming. Okay. Và nếu cái gì mà tạo làm chuyện bậy, làm chuyện ác, thì chắc chắn cái địa ngục đang nó từ từ nó đang hoàn lập, nó được tạo kiến thức kiến lập từ từ để đợi mình tới. Okay. So for example, what kind of evil things you do? Những cái loại ác gì? It's a lot more subtle than you think. Không phải chỉ là chuyện ác không đâu, mà có chuyện rất tế nhị. Chẳng hạn như
most of us are subject to the 5 quick servants. Okay. Làm như cái ngũ lợi sự. Lợi sự là gì? They're called quick servants because they arrive very quickly. Lợi sự tại nó tới rất là lẹ. Meaning that when you face with a state, khi mình gặp một cảnh giới gì đó, when you face something, okay, pardon my jargon, when people mention, you often hear the word state, okay, quý vị thường nghe chuyện cảnh giới. Basically it means that you face with something, okay, that's a state. Okay. Whatever you can perceive is called a state. Okay. Cảnh giới là gì? Cảnh giới cái gì mình thấy được, mình cảm xúc được. See meaning all your six sense organs, whatever all your organs can perceive, that's a state. Những cái gì mà cái giác quan mình mà tiếp nhận được, cái đó gọi là cái cảnh giới. So far so good. So what the state is, okay? So what it means is that these 5 quick servants are the kinds of erroneous viewpoints that arise when you see something, you perceive something. Okay, and it may not apply to any of you. I don't mean to lump you all together, but I know they apply to me. Okay, cái này là gì? Là những cái lợi sự, những cái thành kiến sai lầm mà mình tự nhiên mình nó nảy trong tâm. Bộ khi mình thấy mỗi cảnh giới gì, những cái loại lợi sự nó nhảy trong tâm mình. Okay, tôi không nói là quý vị bị bệnh này, tôi chỉ nói là cái này là bệnh của tôi. Okay, so quý vị tự xét lại. So you have to examine yourself. What are the 5 kinds of views that arise? Tức là khiến gì mà nó nhảy ra khi mình gặp cái cảnh giới. Okay. What are they? Number 1, there's a view of the body. Cái nhìn là mình tin là mình có cái thân. Anyone have that problem? None of you, right? Okay, no problem. So far, so good. Okay. Extreme views. Okay, number 2, extreme views. Cái gì ấy là biên kiến. Okay. You have these extreme views. What are extreme views? Does anyone know? Ai biết cái biên kiến là gì không? It's the belief that one side, someone, they would believe, for example, after you die, everything disappears. It's gone. Okay. It's called annihilism. Cái loại là khi mà mình chết một cái là biến mất hết. Tức là, in other words, live it up, and when you die, everything will return to emptiness anyway, so it doesn't matter. Okay. Có nghĩa là khi người ta tin là khi mình chết là cái tất cả trở về lại cát bụi, mất hết tất cả. Tại nó không sao hết á, mình cứ sống, mình cứ thoải mái, mình làm bậy đi. Okay. Rồi chừng nào mình chết thì nó xong thôi. Okay. So that's the first view. That's one extreme. The other extreme, that's the extreme of emptiness. Đó là cái biên kiến về cái cực đoan về cái gọi là cái không. Cái gì nó trở về không hết, thành nó không quan trọng, không có nhân quả. There's no cause and effect. Okay? The other opposite of the extreme, cái phía bên kia, cực đoan bên kia, they believe that it's called permanence. Okay? Là cái thường. Meaning that if you're born as a human being right now, when you die, your next lifetime you become a human being again. Có nghĩa là sau khi bây giờ mình làm người rồi, để sau khi mình chết, mình sẽ hóa thai làm người nữa, tiếp tục làm người. Okay, so that's the other extreme. It's called the extreme of existence, gọi là cái hữu biên, cái không biên, cái hữu biên. Okay, you have one side, the extreme of emptiness, the other side, the extreme of existence. Nothing changes. Nothing lasts forever, so it doesn't matter. Okay? So that's those two extremes. All the other beliefs are between those two extremes. Cái kiến thức còn lại nó ở giữa. Okay? So actually this is a lot people really believe in that. For example, the extreme view here
you find that very common in Hinduism. Bên cái này là bên Ấn Độ giáo đó, có nhiều cái lòng tin như vậy. Okay. The third kind, cái loại lợi sự thứ ba là is deviant views. Okay. Deviant views, tà kiến. Deviant views là gì? Deviant views is what? Deviant views is meaning that you do not believe in cause and effect. Tà kiến có nghĩa là không tin có nhân quả. It doesn't matter what you do. There's no price. There's no consequences for it. Okay? In other words, if bad things happen to me, it's bad luck. It's not because I had nothing to do with it. It's just I go through a rough patch. That's it. Okay? Those smart people so smart, so tough, they tend to believe that way. They said, okay, good things happen to me, well, great, I deserve it. But bad things happen to me, it's just bad luck. Okay. Actually, bad things happen to us because we did something bad. Now we are undergoing the retribution for that. Okay, that's the cause. That's the law of cause and effect. And people who have deviant views do not believe in that. Okay. Tà kiến là gì? Tà kiến là không tin nhân quả. Có nghĩa là nếu như chuyện tốt xảy ra thì mình xứng đáng, mình hưởng được quả tốt là mình giỏi, mình tài. Còn nếu như mà chuyện xấu nó xảy ra là tại mình xui xẻo, chứ không phải là cái có nguyên nhân nào khác. Sự thật á, cái chuyện nó xấu nó xảy ra là tại mình làm bậy, bây giờ mình trả cái quả đó. Okay. Người cái tà kiến người ta không tin cái chuyện đó, không tin có nhân quả, không tin có cái sự liên hệ giữa cái nhân với cái quả, cái đó nó loạn sinh hồn đấy. Okay, that's a form of confusion, by the way. Okay, I'm glad that today I have young people here in the audience because I know the young gentlemen back there. You will never learn this in high school or in college or in grad school or even your PhD programs because okay, this is kind of thing that's kind of unscientific, but that's your father's wisdom, your mother's wisdom, your grandfather's generation wisdom, the Buddha's wisdom. Okay. Cái loại thứ tư, the fourth kind of quick servant is view servant, the view. Okay, cái loại thứ tư là kiến. What is that? A view that you mistake what is not a cause for to be a cause. Cái kiến là gì? Cái kiến cái hiểu biết sai lầm. Mình tưởng cái này không phải là cái quả, mình tưởng là cái quả. Okay. An example would be that very famous example in Mahayana, you keep on hearing about this. Okay. Bên Đại Thừa có thể chuyên viên nói về cái chuyện này. The Vô Văn Tỳ Kheo, the unlearned bhikshu. You hear a lot about this guy. This bhikshu here, người thầy tu này nghe nói nhiều lắm. Là ông là vô văn có nghĩa là ngu đó. Vô văn nghĩa là không có học. Văn không có bên tiếng Việt mình có nghĩa là nghe có nghĩa là học đó. Thì unlearn sẽ ta mới dịch ra là không vô học vì vậy. Là cái người này á, người ta tu lâu rồi, cái ông thầy này ông tu lâu rồi. He has been bhikshu for a long time. He applied himself very hard. Ông tu gắt gao lắm. Và ông đạt được cái kết quả. Ông đạt được cái được tứ thiền. So he worked very hard on his meditation and reached the fourth dhyana. Okay, folks, the fourth dhyana is a big deal. Cái tứ thiền là lớn dễ sợ lắm. Let me tell you, most of the monks and nuns out there don't make it to fourth. Right now, I've seen. I've been all over. Okay, I've seen Vietnamese, I've seen Taiwanese, I've seen Chinese, I've seen American, I've seen Tibetan, I've seen a lot of people. Okay, not many of them reach fourth dhyana. So this monk here reached fourth dhyana. Big deal. Okay, ông có được cái tứ thiền là giỏi dễ sợ. Thế thì hiểu tài ông này rất là giỏi. So, but he thought at fourth dhyana he thought he became an arhat. Fourth stage arhat. Not just any arhat. He thought he became a fourth stage arhat.
cái ông này ông được tứ thiền, và cái cảnh giới ông thấy sướng, đây hay quá, cái ông tưởng ông được thành A La Hán rồi, mà không phải là sơ quả A La Hán, không phải là nhị quả, không phải là tam quả, mà ông nghĩ là ông là tứ quả. Tứ quả là chuyện kinh thiên động địa. If you think that fourth dhyana is so hard, fourth stage arhatship, let me tell you, it's impossible. Flat out. Tứ thiền là khó như vậy rồi. Tứ quả A La Hán kể như là không cách nào tới được, khó đến độ như vậy. Okay. Extremely difficult. Fourth stage arhat. Okay. But anyway, this Bhikshu here thought he is a fourth stage arhat, therefore he has ended birth and death. Cái người A La Hán là tứ quả rồi, người ta liễu sanh tử rồi, không còn chết nữa, không còn sanh tử nữa. Okay? He thought he's so arrogant, he thought himself as such a big shot. Ông ngạo mạn như vậy. So when he died, he saw his conscience asleep, and he said, "Wait a minute, I'm a fourth stage arhat. This is not possible. I should have no more self left." So he said, "The Buddha have pulled my leg." Và khi mà ông chết đó, ông thấy cái hồn ông xuất ra, ông nói, tôi là tứ quả A La Hán rồi, tôi còn chịu cái hồn này phải ngưng rồi. Ok, thành ra như vậy là Phật biệt tôi, Phật nó láo với tôi, tứ quả A La Hán vẫn chết như thường. So he said, Buddha pulled my leg. Buddha lied to me because fourth stage arhat still dies. He's still subject to birth and death. So he started slandering the Buddha Dharma and the Buddha. Ông mới mắng Phật, mắng Pháp, phỉ báng Phật, phỉ báng Pháp. For that thought, okay, he immediately fell to the hells. Cái tư tưởng như vậy thôi là rớt xuống địa ngục ngay lập tức. Okay, is that serious? Okay. Now, the view is so the erroneous views of taking what is not a fruition for fruition. Okay, that's a fourth. The fifth one is a precept. Okay, they mistake what should not be precept to be precept. Cái thứ năm là giới, có nghĩa là sao? Giới có nghĩa là mình tưởng kiết một cái giới, chế một cái giới mà vô ích. So, for example, this will happen. You will also hear this a lot. Also, we are grateful to the Hindus for their examples. Ngày hôm nay mình cảm ơn Ấn Độ giáo tại họ cho mình nhiều cái ví dụ mà sai lầm mà mình thấm thía lắm. So the Hindus they have these erroneous beliefs that they have some spiritual powers. They saw a dog die, and the dog then was reborn in heavens. Cái bên Ấn Độ giáo họ có công phu họ giỏi lắm, họ khá lắm, họ có thần thông, mở thần thông được, rồi mở được thiên nhãn, họ thấy được khi con gió nó chết đó, nó sanh vào cái quả trời. Ông thấy được như vậy, thành ra ông mới đi giảng cho đệ tử, ông nói rằng là có nghĩa là nếu mình giữ theo giới con chó thì mình cuối cùng mình chết rồi mình sẽ sanh lên quả trời. So he said, because of his spiritual power, he opened his heavenly eye, he saw the dog dying and being reborn in the heavens. He said, that's it. Then all we have to do is live, keep the dog precept, live the life of a dog, eat what the dog eats, do what the dog does. Then at the end of our life, we'll then have a chance to be reborn in the heavens. The Catholics are wrong. You don't need to give. You just lead your life like a dog, then you just will be born in heavens. Okay? That's erroneous. Obviously, there's something wrong with that. Okay. Thành cái đó là cái sai lầm. Bởi gọi là cái họ chế cái giới của con chó. Okay. Cuộc sống họ kiết những cái giới và những cái hành động, cuộc sống của con chó, cái giới của con chó. So the erroneous precept. So all these are the five big servants. Okay, that people are vulnerable to. They arise very quickly, just as ghosts. That's why the distribution for having the five good servants, okay, any of the five is that you will encounter yakshas and evil ghosts. Thành cái quả là gì? Cái quả là khi nếu mà
bất cứ một trong những cái lời sử này á, những cái kiến thức sai lầm này, trong tương lai mình sẽ gặp quỷ già sao, quỷ Rakshasa, quỷ già xoa với lại quỷ la sát. Okay, that's why there are lots of them in the house. So, because these views are prevalent and it has 88 different variations, and therefore you invoke the hell retribution of seeing hundreds of thousands of evil ghosts and yakshas. Vì những cái loại kiến thức này á, nó bao gồm cả ba cái thế luôn, tam thế luôn. Thành ra và trong cái tam thế đó họ có tất cả 88 loại lợi sử nhỏ khác nhau. Thành ra bởi vậy mới tạo ra cái quả địa ngục. Trong quả địa ngục khi tới địa ngục sẽ thấy được trăm ngàn già xoa và quỷ dữ. Questions? Ai có thắc mắc gì không? Okay, so let's talk about the yakshas. Bây giờ giới thiệu với người biết về cái loại già xoa là gì. They call yakshas because they're speedy ghosts. Kịp tật quỷ. Cái loài quỷ đó nó di động rất là lẹ, giống như they're just as fast as flash water. Okay, lẹ lắm, như ánh sáng vậy đó. They call beast ghosts because they have an ox head, human hand and two ox feet. Những cái loài này già xoa gọi là thú quỷ là tại sao? Cái đầu nó gặp nó là nhận nó ngay, cái đầu nó là đầu bò. Okay. Cái đầu bò như là tay của người. Okay, như là hai chân của bò. Okay, nó hai chân thôi. They only have two feet. They are very strong. They can move mountains. Okay, mạnh lắm. Nó có thể di núi, di sang. They hold a steel fort. This is where the Satan idea comes from. Okay, this is where the Catholic God is from, by the way. Nó cầm cái gọi là gì hả? Steel fork. Cái đinh cái chỉ 3 đinh đó. Cái là bên Công giáo đó thì mấy cái hình là nhiều lắm. Cái Công giáo nó nói về gọi là Satan một cái là có cái đinh mà ba chỉ đó. Okay, là con quỷ già xoa đó, nó bất chước bên mình đó. Okay, and the yakshas are evil. Okay, they are the most evil of the evils. Okay, rất là ác dễ sợ. They belong to the earth traveling ghosts. Cái loài này là loài địa hành già xoa. And their mouth have like caverns of blood, the teeth like blades. Răng nó sắc dễ sợ. Miệng nó mở ra nó giống như đỏ như là máu. And see anyone seen like anything like that? Anyone? See? Wait, you have plenty of chances. Don't worry. Trong tương lai quý vị sẽ gặp, đừng có lo. You're not going to miss anything. Next time you see them, remember I told you so. I warned you already. Lần sau quý vị thấy nó biết là trước là ông Tịnh Hóa ông nhắc trước là sẽ gặp rồi. Khỏi giật mình. Okay. But then not only are there yakshas down there, there are also hell soldiers. Dưới địa ngục nó còn có loài lính nữa. Okay, loài lính là cái loài lính là gì? The soldiers have 8 heads, okay, 64 horns, all ablaze, horn transformed to knives of wheels that spins around like that. Mouth and teeth are ugly, brass claws, and extremely strong. Những cái loài lính này sao? Nó có 8 cái đầu, có 64 cái mũi đầu đó. Okay, mỗi đầu có 6 cái nhỏ, 6. They will on slide. Thank you. 389. Có 6 cái sừng. Thank you. And mỗi sừng nữa nó thể biến thành một cái xe bằng dao không? Nó quay, xe nó quay. Thành nó đụng. Remember
You handyman people, you have those grinders, yeah? Yeah, back then those DeWalt grinders. Well, these horns can transform into the spinning wheels, not grinder, but knives, a spinning knives. Okay, and nó có thể bị nó miệng cái răng nó xấu xí dễ sợ lắm. Tay có cái móng tay bằng đồng, rất là mạnh. Okay. How do you get to become a hell soldier? Because the mind constantly harbors anger and poison. You enjoy accumulating evil offenses. When you see others suffer, you love it. Okay. Làm sao quý vị tập để làm để mà sửa soạn, để mà làm lính ở dưới địa ngục bây giờ? Dễ lắm. Tâm khi nào cũng giận hết đó. Okay. Và độc ác lắm. Okay. Thích tập những cái ác nghiệp. Mỗi lần thấy người ta đau khổ, mình thích dễ sợ, mình thích thú dễ sợ. Okay. Nếu mình như vậy á, mình hành động mình như vậy á, và trong tương lai mình sẽ xuống làm lính ở dưới địa ngục. Okay. So what do these soldiers? What are they up to? What do they do down there? Cái loại mấy ông lính ở dưới kia ông làm cái gì bây giờ? They have swords like teeth and eyes like lightning, drag and pull at the hell prisoners with brass claws hand. They torture the people who are lucky enough to go down there for a visit. Nanh như gươm, mắt như điện, móng như đồng, móc kéo tội nhân. Và họ thích tra tấn mấy cái tù nhân. This is a symbol of the five quick servants. The deviant views of harming others. Therefore, your retribution is others will harm and torture you to death. Cái cảnh giới này là cảnh giới nó giới thiệu cho biết là tại vì mình có những cái ác kiến, tà kiến và chuyên muốn hãm hại người ta, thành ra trong tương lai mình sẽ bị hãm hại, mình sẽ bị xuống đọa địa ngục để trả cái nghiệp đó, để bị hãm hại, để bị tra tấn. Okay. The one thing that it may be shocking to you is your five sense organs cooperate to create evil. Các vị có thể hơi không đồng ý với tôi, bất nhận một tí là thực tế là cái ngũ giác quan của mình, ngũ căn của mình, nó đang giúp mình tạo những cái ác ngay bây giờ. Okay, questions, comments? Thắc mắc gì không? Good, then we move on to something more pleasant. There are yakshas who brandish great iron halberds, which they pass through the offenders' bodies. We are on slide 391. Dạ xoa khác cầm kích sắt lớn và đâm tội nhân vào mình. So here we have the five quick servants induce living beings to create body karma. Đây là cái loại phải mà cái ngũ lợi sự, nó làm cho chúng sanh tạo sân nghiệp. This is because you create body karma, therefore you will have to endure bodily torture. Vì mình tạo những cái thân nghiệp, thành trong tương lai khi mình đọa địa ngục mình sẽ phải chịu gánh những cái loài tra tấn này. Either through the mouth or noses, vào miệng hoặc vào mũi. That is the retribution for creating mouth karma. Đây là vì những cái khẩu nghiệp. Through the bellies and backs, vào bụng và lưng. That's a mind karma. Đấy là ý nghiệp. Toss them into space and turn them over.
dồi lên trên không và giơ kích đỡ lấy. So this is a case where the five quick servants create evil causes in space and must undergo that kind of retribution. Những cái đây là những cái ngũ lợi sử mà tạo nghiệp trong không, thành ra phải trả cả cái nghiệp này, phải bị tra tấn như vậy. Or else place him on the bed, hoặc sóc để trên giường. Để làm gì? Để trên giường không phải để mà nghỉ đâu, để trên giường để mà tiếp tục để được tra tấn tiếp. Not to get some rest, but to endure further torture. 392. Okay, they also set of things that may go wrong. Đó một cái loài khác mà có thể sai lầm trong cái hệ thống của mình. Loại gì? Là ngũ độn sử. They call the five dull servants. Okay. What are these five dull servants? This is your mental attitude. Cái này là cái thái độ của mình. The first one is greed. Cái độn sử đầu tiên hết là gì? Là tham. Okay. The five dull servants is that when you face with a state, you give rise to greed and love. Độn sử có nghĩa là gì? Khi mình gặp với cảnh giới á, cái tâm mình tự nhiên nó nổi ra cái là lòng tham hoặc là lòng yêu. Okay. So the first one is greed. Cái đầu tiên là tham. Mình thấy tham. You don't have that problem. Okay. Chắc cái gì có vấn đề đó thôi. Quý vị biết cái vấn đề tôi, you know what my problem is? This is a well-kept secret here in LA, but in San Jose people know it already. Cái lòng quý vị có biết tham tôi là gì không? Ở đây quý vị chưa biết, thì từ San Jose nó biết rồi. Last year I revealed my greed to the San Jose Chan students. Năm ngoái tôi đi San Jose tôi dạy thiền, tôi nói cho họ biết là cái lòng tham tôi là chỗ nào. I told them this is the proof of my greed. Cái này là cái tham của tôi này. You know what this means? Don't tell them, right? You know, the girls know already, the white chicks know already. This is a manifestation of my greed for food. Cái này là lòng tham tôi ăn. None of you, quý vị không biết ai biết cô tướng hả? None of you knows how to look at any good at physiognomy. This is a manifestation of greed for food. Yeah, this is greed for food. Right here. The mole, the black mole. Okay, this is a manifestation of greed for food. Okay, so anyway, that's greed. Okay, so I don't have that problem. I have this problem. So this is very personal for me. I'm not talking about theory, folks. I'm talking about something real for me. Okay, cái này không phải tôi nói chuyện trên trời dưới đất này. Tôi nói cái này là sự thật của tôi đó nha. Okay, I cannot. This does not show up here unless I am really greedy for food. Let me tell you, it's a struggle. So when I have this body, I came here born with this inherent greed for food. Isn't that interesting? Thì thấy vui không? Mình sinh ra cái thân mình một cái, mình có một người em biết ngay là cái cuộc đời mình phải lo cái tham ăn. Hả? Yeah, around the mouth. Now she's going to start, I know you. Yeah. Yeah. Look at your neighbors and get a closer look at your neighbors. The Vietnamese, the Asian, the physiognomy skills it's very advanced. You look at you find a good book on physiognomy in Asian physiognomy. It's excellent. I'm sure it's undocumented somewhere. Điều tham ăn của Ngọc nhẹ, tham ăn của tôi. She says she doesn't believe me.
I was telling them that if you can read the Asian physiognomy books, it's probably documented. Okay, so Ngọc here says, I don't believe you. I don't have your mole, your kind of mole, but I'm very greedy for food. I said, yeah, but your greed for food is not as strong as mine. Okay? Okay. Number 2, hatred or anger. Cái thứ nhì, cái độ sự thứ nhì là gì? Là sân. Okay. Sân, người nóng dễ sợ. How can you tell people are prone to this? If they have this scowl on their face. You see that? I see people like that. Không, bây giờ thấy người mà mặt có vẻ nhăn nó khó chịu, có vẻ khi nào mặt có vẻ run giận á. Okay? That's in the surah, by the way. You run to the surah, you recognize that face right away. I say, Joseph! Joseph! Come here, boy! You notice Joseph, every time you look at Joseph, little Joe, you see that his face is like, it has a slight scowl on his eyebrows. Thế nhóc 2 tuổi đó, nhìn cái mặt khi nào nó cũng nhăn thế đó. Okay? It's so natural for these Asura boys because when they get older, they learn to disguise it. Lúc nhỏ nó chưa biết, nó bị lộ ra, còn nó lớn rồi nhìn cha mẹ nó không lộ ra được, không còn lộ nữa. See, that's why the parents it kind of disappears when you get older. You learn to disguise it. Hey boy, come here. Okay. Number 3, stupidity. C, ngu. I don't need to describe stupid people to you. Okay. Number 4, arrogance. Mạn. Okay. Chắc không ai ngờ mạn hết. None of you have this problem, right? Like Amy, she doesn't have this problem. You think you're hot, you know? You think you're so important. You think you're better. None of you have a problem. Okay. Number 5 is doubt. Okay. Cái mạng nghĩ mình giỏi hơn người ta, mà khi thường người ta. Thứ 5 là nghi là không tin. Okay? I don't know about you, but I run to a lot of monks who are very doubtful, a lot of people who are doubtful. Okay. Tôi gặp nhiều người xuất gia giống người tại gia đa nghi dễ sợ. It's incredibly đa nghi không thể được. Okay. It's just amazing, and you can't blame them because everyone else is trying to cheat them. Người ta đa nghi là sao? Đa nghi tại vì không thể nào tất người ta được, tại vì phần lớn những người khác đều cố ý tới bịp người ta hết, thành ra không đa nghi sẽ được. Suốt đời cứ gặp người nào đều bịp hết, ai cũng đòi bịp hết, làm sao mình không đa nghi được? Không? Ngọc thì không sao, Ngọc đâu có gặp nhiều người, thành ra không cần đa nghi như vậy. Okay, so the iron eagles that peck at the offender's eyes, bởi vì cái chim ưng sắt nó ăn mắt tội nhân. As a result of the eyes being turned by states. Ăn mắt là tại sao? Tại vì con mắt mình nó làm bậy. Thành ra khi mình đọa xuống địa ngục, người ta mình không được làm bậy. You see that? Why do iron eagles peck at the offender's eyes? Because we do evil things with our eyes, and therefore, when they fall to the hells, the iron eagles come over and inflict pain and take out our eyes so that we can stop doing evil with our eyes. Cause and effect, folks. Okay, it may be a bit gory, nó có vẻ hơi nó khó gớm tí, nhưng điều. Let me tell you something that's very personal that I experienced recently. It's
Quý vị đừng tưởng là cái này là nó cái chuyện tương tự nó xảy ra, tôi mới xảy ra rồi mình kể cho quý vị nghe. So what happened is that I helped someone who would have the carpal tunnel syndrome. Lần đây có người bị cái tay nó bị cứng lại. Ok, tôi tới giúp. Ok, tới tôi cầu cứu tôi giúp. Ok, thì tôi giúp được, tôi đúng cái gì đâu tôi là thầy thuốc đâu, cái tôi giới thiệu tôi là thầy thuốc. Ok, so what happened is that this person here has her hands locked up and it's very painful. She can hardly move and you look at her and say, God, that is suffering. And so she came to me for help, and since I'm no doctor, so I referred her to my acupuncturist. Tôi mới giới thiệu cho người thầy thuốc này. And we have a deal. We'll have a deal going with him. I said, if I send people over there, okay, I'm not asking him to meddle. Whatever happens, the consequences, I assume all the consequences. Thành mỗi khi mà tôi giới thiệu người như vậy, người có quen rồi, có nghĩa là nếu giới thiệu qua, không phải tôi đẩy cái nghiệp qua người ta đâu. Người ta làm gì tôi lãnh cái quả đó. Okay. So I said, I better brace myself for this kind of thing coming. Tại mình mới chắc mình phải sửa soạn tại nó sắp tới rồi. Whatever I do, it comes very quickly. Tôi biết cái vì sao tôi làm bậy là nó tới ngay lập tức. Okay. So what happened is that I've been working on this thing here. Bây giờ tôi sửa soạn, tôi đang sửa cái cuốn kinh Nhật tụng này. Okay. And somebody said, Chinese characters too small. Nên có người mới than phiền đó là cái chữ Tàu nó nhỏ quá, khó thấy quá. Okay. So I realized that, so I spent 12 hours fixing it. Tôi mới ngồi, tôi mới làm việc. From like 10 or 12 hours, from like 3 or 4 in the morning until 3 or 4 in the afternoon. Okay, tôi mới ngồi tôi sửa. So what happened, I went through my files, it's a huge file. I went through it and I go like this for 12 hours. So, thành tôi mới ngồi, tôi mới ngay máy điện toán đó, tôi mới dùng cái con chuột đó, tôi chạy, tôi sửa cái file này là tôi 12 tiếng, 10 tiếng, 12 tiếng đồng hồ. You know what happened after 10 hours? I was going like this. I couldn't even move. Okay? That's retribution for you. Okay? You know why it happens? It dawned on me that, tôi mới hiểu rằng biết cái gì xảy ra. When you abuse your body, you do evil to your body, khi mình làm bậy cái thân mình đó, what happens? The body rebels. Khi mình làm bậy cái thân mình nó phản kháng lại, nó không đồng ý. So it locks itself. It locks itself right here. It's blocked right here. Ngay lập tức, ngay lúc đó cái thân mình nó không đồng ý, nó cứng ở ngay cái chỗ này nó đòn lại ngay lập tức. Thành that's why you frozen right here, right away. Okay? So that's immediate retribution right there. And nghiệp nó tới ngay lập tức xem mình làm bậy. Never mind about someone else. Just say if you abuse your body, that's what happens. So the body tells you, sends you messages immediately. Còn khi mình làm bậy một cái, mình xài xể thân thể mình cái, ở thân thể mình nói mình không có để ý. This happens to me. I look back in my life, that's what happened to myself. I keep on abusing the body tries to tell you. So what happened, I tell you, first it locks here, and then it moves up the arm, and then it locks in your back, right here, behind you. So you don't listen. If I stop, if I keep on going, so I say, okay, so I switch to my left arm, by the way. Sounds familiar? Tôi tay cứng, tay phải cứng, tôi để qua tay trái tôi làm, tôi tiếp. Okay? So that's what happened. Nếu mình cứ, so if you ignore it, it will migrate up, because it then locks this area, meaning it only locks your hand. Đầu tiên á,
nó mới báo mình nhẹ nhẹ thôi, nó cấm cái tay mình xài chỗ này thôi. And then it moves up. You can't not move your arm anymore. Cái đó mình không, lúc đầu nó lên cao, nó ở bây giờ cái tay không nghe lời tôi, bây giờ tôi cấm xài cái tay. You see? Did it happen to you? Anyone? Huh? And then it goes to the back here. Back here is extremely serious now. This is serious. This is big time. This locks back here, folks. You know where I put my hand is? Okay. This locks up a bunch of things in your body. Okay? This is very serious. Yes. But you can't stop because sometimes you have to. You have to do it. See? See? She's so right. What is that called? Kim nói là nhiều khi mình ngừng được, mình phải tiếp tục làm. What is that called? Self-torture. Self-abuse. Vẫn nghĩ mình trúng. She still thinks she's right. The message is that you better be smart enough to listen to your body. Because the body says, you cannot abuse me anymore. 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 And she's locking up until you cannot abuse it anymore. And it dies. But then if you stop, then who's going to do all this work? Manageable portions. You cannot go like this for 12 hours, 10 hours, and not harm yourself. Work for a couple hours, stand up, walk around, exercise. Okay, exercise. And then you go back to work. That's smart. Agree? Yes. I did it in 20 minutes actually. 20 minutes. I did less than that. When I started doing it, I was like, this is going to take a long time. Yeah. And suddenly I remember I have a book on EDA, like the word correct. So I just got to do it. Like, oh, maybe I can use this example, this example. And I put together The programming. coding and you just find the time script and just apply the style. You see, yeah. nghe có hiểu, nghe tiếng Anh có hiểu không? Là ông ngày hôm qua là ông tôi nhờ ông sửa cái cuốn sách như tôi, tại vẫn làm chưa xong. Sửa chữ chị to vẫn nhỏ quá, tôi sửa phải chữ to nữa. Nên tôi cũng làm lần về, có xong làm lần cái gì đâu. Cái ông này ông làm giúp, ông về ông làm thì ông biên cái program ông làm. You see, you do not have to undergo retribution. I have to undergo retribution. That's the difference. See. I don't mind that because I know I expect that to happen. Okay. Well, what I'm trying to tell you is that there's a cause and there's an effect. No two ways about it. Okay. Có nhân có quả, không chạy được. Okay. Yes. But then when there is a cause and effect, you have to, because there are people you have to take care of, and then you have to take care of. Right. Well, you see, the difference, Kim, is that you say, I must do it because I have to do it. He says, I can do it a different way. I just showed you that you exercise and you practice, okay? You pace yourself. It won't happen. It's just that we sit here and say, okay, I must do, and therefore, you fall into the trap. That's called retribution. Because you feel that you must do it that way. Bà vẫn nói là bà đúng, bà nói bà nói là tôi phải làm chứ, trước sau tôi phải làm á. Tôi nói đâu có đâu, ông nào ông đâu làm như vậy đâu, không cần làm đâu, ông làm cách hay hơn. Nhưng điều khi mà cái quả mình lãnh cái quả thì ra sao, mình cũng như mình nghĩ mình phải cần làm như vậy, mình mới lãnh cái quả, mình hoàn cái quả. You see that the subtlety of that, of the retribution part? You choose to undergo the suffering. And you feel it's right. So smart. Okay? So anyway, whatever you do,
there is a reaction, there's a consequence right away. So you have to learn to pay attention to that. Và quý vị tu, quý vị phải để ý là mỗi khi mình làm cái gì nó có cái quả ngay lập tức, mình thấy ngay lập tức. Okay? Yes. How long did it take for that to subside after the 12 hours that we used to that? 10-15 minutes. You don't have to do anything. It goes off by itself. Hỏi is a good question. Hỏi lại là bao lâu cái tay mới hết đau? Tôi nói khoảng chừng 10-15 phút mới hết đau. Yes. Con cũng kể một chuyện á, cái sư cô hồi đó ngày xưa đó, cổ bị đụng xe đó. Rồi cái cổ cẳng đi cà chẹ mà đau lắm. Hồi đó cũng ở gần sư cô nè. Cổ đi không có được. Rồi cho phải đi bác sĩ phải mổ rồi này kia mà sư cô có một cái đạo lực quá sức mạnh đi chống lại, bây giờ ở đây nhẹ hững. Thấy cũng hay lắm á. Thấy sư cô đây nè. Tính là con thấy chứng kiến. Chứ đáng lẽ là mấy người yếu hay liệt rồi. Theo tại vì con có tới gần sư cô tiếp xúc hơi nhiều đó thì con thấy sư cô có một cái đạo lực quá là mạnh để chống được một cái cơn này. Chứ không có là sư cô có liệt rồi. Không dám chắc 100%. Không biết phải không á, tại vì là thầy kể sĩ kêu mổ, sư cô biết rồi không mổ. Tại vì sư cô có một cái đạo lực quá là mạnh, không chống nổi được cái cơn này. Nhưng mà giống mình yếu nghe rồi chứ mình đi mổ một cái mình sẽ liệt luôn, có thể như vậy luôn. Con như là phải Chứ được nằm. Làm việc chưa xong không được nằm. Cái ông kia xong rồi phải cho ông đi, chứ còn bả làm chưa xong bà phải tiếp tục. Thiệt á, thiệt á. Ông mới xong rồi ông phải đi. Cổ là bị tai nạn con thấy rất là nặng nề đó. Nhắc cho biết nhưng vẫn chưa hiểu thôi, như đều cái phải ở đây mà khổ tiếp. Ông lên trời ông sướng thế mà. Cả hai người cùng trên xe mà, hiểu không? Hai người cùng trên xe, một người đi trước, người phải ở lại. Nghĩ được sao? Người ta xong rồi, chị ta xong rồi, còn người phải ở tiếp tục rồi mà chịu khổ. Còn thiếu nợ làm việc chưa xong rồi, công việc chưa xong, phải làm tiếp. Okay. So, it's a good question that you asked earlier because. How long did the woman suffer? What? How long did the woman suffer? How long a woman suffer? I don't know. I mean, you only did it for 12 hours and you suffered for 15 minutes, so she must have done it a whole lot longer. She's back here though. She's back here. I don't know. I'm a lot lighter. But the thing is that if you stop abusing your body, the body will heal itself. You don't need to do anything. Because in your normal course of cultivation, it heals by itself. But I was still busy anyway. I stopped doing that. I started doing my left hand, so this thing hand right here. But the other side. Because I only lost on one side. See? I know what Kim is talking about. Yes, you keep on abusing it. Keep on abusing it. Okay? So, but actually, as soon as you stop abusing it, in your course of cultivation, it will clear it up very quickly. I wasn't even doing that. I wasn't actually doing it. I kept on going, but since this thing here, it frees itself. It clears it off by itself. Okay. And then before this thing locked up, I was done. Ok. Họ giỏi lắm, tại vì nếu như khi mình thấy mà bị kẹt, tay bị cứng lại, mình ngưng lại á, thì tự động cái cơ thể nó tự động nó chữa được, nó còn nhẹ mình tự chữa được. Chứ khi mà đợi để cho phần này nó càng nặng thêm á, lúc đó cơ thể mình chữa không nổi.
là phải biết nghe. That's why you need to learn to listen to your body. If something goes wrong, there's a pain or something, you better pay attention. Something is wrong, okay? You better change. The body is very cooperative. It tells you, sends you signals constantly. Cơ thể mình nó hợp tác với mình. Mỗi lần mình làm trật nó nhắc mình. Tại mình chịu nghe thôi, mình nghĩ mình tao là chủ mình. Iron serpents that encircle their necks. We're back on slide 392. Rắn rắc cuốn cổ tội nhân mà xiết. That's from stupidity. Tại vì cái si sử ngu rắn chịu nó siết lại. Okay, now encircle the necks. Can you picture that? See the Dharma? Thấy cái pháp không? You think it's just like a novel or what? You don't understand the Dharma. You guys are so naive. Cái pháp nó hay dễ sợ. Khi mình thấy các pháp. You see, so this is what happens to stupid people. Khi người tụi nó ngu là phải như vậy. Get it? Không ai hiểu hả? If you're faced with a person who is completely stupid, Amy, what do you do? Nếu mình gặp một người nó ngu quá, nói gì nó nghe, làm gì bây giờ? That's the only way to handle a stupid person. Nó mới nghe. No, yes, you don't get it. See, that's why I'm here and you're there. Think about it. Is this like the criminal that keeps committing the crime and keeps going back to prison and he just never learns to smarten up and that there's a better way of living than Don't you get it? With someone who's so dense, so stupid, what do? Beating him on the head, is it gonna help? Khi mà người ngu quá mà đánh đầu nó, đánh Phật cái đầu nó có nghe không? If you beat on his back, is he going to listen to you? Đâm cho lưng nó nghe lời mày không? Nó không nghe đâu, đúng không? You torture him, he's going to listen to you? No. What you're going to do is wrap yourself all around. There's no way for him to escape. That's the only way to conquer a stupid person. Until you get to that stage, you cannot get the person to do it your way. Say, you guys so naive. Oh my God. And you out there, sao quý vị dốt dữ vậy? Quý vị đã ngoài thế gian mà không biết cái pháp đó hả? Không hiểu cái pháp đó hả? How do you deal with stupid people? If you cannot do this, never mind. Leave them alone. Get it? Does you don't get it? Oh, God. Am I the only one here awake today? Never mind. Someday you understand. I'll give it a few years, 10 years. And 10 năm rồi quý vị sẽ hiểu. Đừng có lo. Long nails are driven into all the joints. Các răng đốt và khớp của cơ thể để bị đóng đinh. The tongues are pulled out and plowed through. Lưỡi bị lô ra mà cày. So anyway, you go through these different forms of torture because of the various offenses you create. Những cái loài tra tấn là tại mình tạo nghiệp bậy bạ, thành ra mình phải ráng chịu những loại nghiệp quả này. They get to pull out sword and chop apart.
ruột rút ra mà chặt. There's a lot of suffering here, folks. On all parts of our bodies are being tortured and sliced and chopped and various things. Okay? 393, 393. Five dull servants. The iron eagles, cái ưng sắt, could peck eyes and crack open skulls and eat brains. Cho thầy giới thiệu quý vị biết là cái loài ưng sắt này nó có thể móc mắt, và là nó thọc cái sọ đầu mình luôn. Okay. The molten brass is poured into the mouth, miệng bị rót nước đồng sôi. Đó là cái quả của khẩu nghiệp. Again, a manifestation of the mouth karma retribution. And the bodies are bound in hot iron. Khi mình bị cuốn dây sắt nóng. So this is here. The five dull servants are activated from on the inside, or priorly they are activated from the outside. Okay. Đây là tại vì ngũ đồn sử nó được thúc từ phía trong. Và trước cái miệng rót đồng nước sôi á, nước đồng sôi á, thì đó là tại vì ngũ đồn sử bị kích thích từ bên ngoài ra. Okay. 394. When this world decays, the offender is born into another world. And when that world is annihilated, he passes in turn through others. When those worlds too fall and decay, this should be those worlds. When those worlds too fall and decay, he is sent back and forth. So after this world comes into being again, they return here. Such is the phenomenon of uninterrupted retribution for offenses. Lúc thế giới này hoại thì chuyển qua thế giới khác, lúc thế giới khác hoại thì chuyển qua thế giới khác nữa, như thế mà chuyển đi. Sau khi thế giới này lại thành thì bị chuyển về, sự nghiệp báo vô gián địa ngục là như vậy. Slide 397. This is the concept of the world cycles. Đây là cái ý niệm về cái thế giới, cái chu kỳ của thế giới. The world goes through cycles of becoming, changing, decay, and emptiness. Cái thế giới, the world you live in, cái thế giới mình đang sống đây, nó có qua 4 cái chu kỳ của thành trụ, hoại không. Okay. The time horizon is cái thời gian là gì? Là cái kiếp, nó dài kiếp. Okay. Theo từng kiếp. So it's kalpa measurements of time measurement units. A kalpa, okay, is by definition an increase and a decrease. Cái kiếp là một cái tăng, một cái giảm. So you start with, okay, this I think this is the part where text has a problem swallowing, but we're going to force feed him until he accepts it. So. Cái này là ông da trắng là ông khó tin, chứ để kể nói từ ông sẽ tin. So you start with the average lifespan of 10 years. Bắt đầu là người khoảng chừng 10 sống trung bình 10 năm thôi. Sau tới 100 năm tăng lên 1 tuổi. Okay. So after 100 years, the average lifespan that increases to 11 years on average. Another 100 years, you increase to 12 years, and so on, up to 84,000 years as an average lifespan. Bắt đầu là 10 tuổi thôi, trung bình 10 tuổi. Còn 100 năm sau, cái cuộc sống trung bình đó là 11 tuổi. Rồi xong 100 năm sau nữa là 12 tuổi. Cứ tiếp tục tăng đến tới lúc 84.000 tuổi là trung bình. Okay, and then from then that's the max as long as you can live, and then your lifespan, average lifespan decreases. Mới bật nó giảm. Okay, and nó giảm xuống. So for example, right now
we are in the decline phase. Our era is the decline era. Bây giờ chẳng hạn như là mình trong cái chu kỳ mà đang giảm, có nghĩa là thời ngài Thích Ca Mâu Ni là trung bình cuộc sống mọi người khoảng những 65 tuổi. Bây giờ mình còn có 60 rồi. Okay. So for example, when Shakyamuni Buddha was in the world, the average lifespan is around 65 years old. Now it's around 60. So we're declining. It will get shorter and shorter and shorter. What's the nature? Why does it get shorter? Tại sao nó ngắn vậy? Because we are becoming more and more prone to doing evil. Tại sao càng ngày nó càng ngắn? Càng ngắn là tại vì nếu như mình càng ngày càng ác, làm chuyện ác, thì cuộc mạng của mình càng ngày nó càng cục, nó càng giảm. You know, the more evil you become, okay, the more evil tendency you have, okay, the shorter your lifespan becomes. Okay, so on average, people are more prone to doing evil, therefore the lifespan decreases. Trung bình nếu như mà thường trung bình mà người ta càng ngày càng ác, thì trung bình cái mạng sống ta càng ngày nó càng giảm. Thành mình không có thời kỳ giảm, càng ngày nó càng ác, thế giới càng ngày nó càng tồi tệ. Isn't that the case out there? Quý vị cũng thấy vậy sao? You don't see that problem out there? That the world is becoming more evil, more extreme, more icky? Yes? This lifespan is coming longer now because compared to when Social Security started, people were going 45 years old. Okay, yes, okay. But still there's people that are dying really young in their 20s and 30s, just like that. And 40s. Yeah. So it's averaging out. Yes, there are people that are living longer, but there's a lot of people that aren't even getting to live long. Yeah. Oh, wow. Yeah. Yeah. So Ngọc says that she went back to her country, Vietnam. Is it Vietnam? Cambodia. Okay, and for a visit, and she found out that a lot of people in Cambodia between the age of 30 and 40 have died. Okay, so we're talking about average here. That maybe they're increasing in our area, but the rest of the world is decreasing quicker. But it's decreasing in our world too now. Yeah. A lot of young people are not living. Yeah. Well, a lot of people are living longer too, thanks to medical improvements. But on the opposite end of the spectrum is that more people are dying younger as well because they're under more stress. A lot more stress. Last month I helped a couple of people. Someone died at the age of 50, in his 50s. Someone else died at the age of. Vicky's sister died at the age like 45. Okay. So people are dying younger too. Anyway, so the kalpa is one increase, one decrease. You go down to one to 10 years, and then you increase again. So you go through the cycles of that. Okay, increase and decrease. That's a natural progression of the state of the world. If you're decreasing, it means the world is becoming worse. If you're increasing, the world is improving. Okay, quality of life is improving. And the small kalpa, 1 triệu kiếp, là 1.000 kiếp. So is a 10,000 kalpas. And middle kalpa or trung kiếp is 20 small kalpas, and 4 middle kalpas make up a great kalpa.
Bởi một cái đại kiếp á, là 4 cái trung kiếp, một trung kiếp là 1.000, là 20 triệu kiếp, một triệu kiếp là 1.000 kiếp. Okay, so when the world is destroyed, the prisoners are moved. Okay, to continue the retribution and somewhere else. Okay. Thành mỗi lần nghĩ cái thế giới bị hoại nữa. Because what happened is that when you hear about the destruction of the world, khi mà nghe cái chuyện mà cái thế giới bị hư đó, bị biết là không. You know what it means? Cái nghĩa là gì? Means that physically the world is destroyed, but doesn't mean that the living beings die with it. No. Cái thế giới nó bị hoại chỉ có nghĩa là thế giới nó bị hoại, nó biến mất thôi. Cái người sống vẫn sống như thường, chúng sanh vẫn sống như thường. Thành bởi vì khi thế giới bị hoại thì chúng sanh được dời vào chỗ khác. Alright. 398. I'm all over here. Okay. Moreover, this hell is given the name uninterrupted for 5 reasons. What are they? 1. Punishment is undergone day and night throughout kalpas, and there is no time of respite. Therefore, it is called uninterrupted. 2. A person feels it, yet many people also feel it. Therefore, it is called uninterrupted. 3. The implements of punishment are forks, clubs, eagles, serpents, wolves, and dogs, which pound, grind, saw, drill, chisel, cut, and chop. Boiling liquids, iron nets, iron ropes, iron donkeys, and iron horse that flay one alive, bind a head in rawhide, and pour hot iron over one's body, meals of iron pellets, and drinks of iron fluids. Throughout many nayutas of kalpas, such suffering continues without respite. Therefore, it is called uninterrupted. 4. Whether a man or woman, a barbarian, old or young, honorable or lowly, a dragon or a spirit, a god or ghost, everyone must undergo retribution for the offenses he has committed, and therefore it is called uninterrupted. 5. From the time of entry, one undergoes 10,000 deaths and has many births each day and night throughout 100,000 kalpas. He may seek relief for but the space of a thought, but even such a brief pause does not happen. Only when one's karma is exhausted can he attain rebirth. Because of this continuity, it is called uninterrupted. I found another typo, so I corrected that. Okay, we on 400. Vì năm sự nghiệp cảm nên mệnh danh vô gián. Năm sự não, một là thọ hình ngày đêm cho đến hết số lượng, không lúc nào gián đoạn nên mệnh danh vô gián. 2 là một tội nhân cũng đầy cả ngục, mà nhiều tội nhân cũng đầy cả ngục nên mệnh danh vô gián. 3 là hình cụ như chĩa gậy, ưng rắn sói chó, cối giả, cối xay bằng đá, cưa đục đồ chặt đồ phát, vạc nấu nước sôi, lưới sắt, dây sắt, lừa sắt, ngựa sắt, da sống để cuốn đầu, sắt sôi để dồi thân, viên sắt nóng để bắt nuốt khi van đói, nước sắt sôi để bắt uống khi kêu khát. Từ năm qua kiếp tròn hết nay do tha số, khổ hình liên tục không có gián đoạn nên mệnh danh vô gián. 4 là bất kể nam nữ, mọi rờ văn minh, già trẻ, sang hèn, rồng thần trời quỷ, để tạo tội thì cảm quả đồng chỉ như nhau nên mệnh danh vô gián. 5 là đọa vào địa ngục từ khi mới vào cho đến 100.000 kiếp, mỗi ngày đêm chết đi sống lại vạn lần. Cầu tạm ngừng một niệm cũng không được, trừ khi nghiệp tận mới được thọ sinh. Do sự liên miên như vậy nên mệnh danh vô gián. Slide 401.
401. An intermittent hell, vô gián địa ngục. It is the eighth or the lowest at the pile of the hot hell. Đó là cái địa ngục này nó thấp nhất của trong cái địa ngục nóng. All these hot hells are piled below the southern continent, one on top of the other. Mấy cái 8 cái địa ngục này nó chồng chất với nhau ở dưới nam cái châu phía nam này. There is no one in charge, không có ai làm chủ hết á. And they lack no torture instruments, không có thiếu những cái loại khí cụ để mà tra tấn nào cả. Whatever you can think of in terms of evil way to torture living beings is all down there. Quý vị có thể tưởng tượng bất cứ cái khí cụ gì mà để tra tấn ác độc nhất để có ở dưới đó. It's all down there. And the other seven great hells are not called unintermittent. Tại sao 7 cái địa ngục kia không gọi là vô gián? Because between death and birth, tại vì giữa cái chết và sống. Because what happens is that you torture until you die. Okay, you cannot take it anymore, therefore you die. And as soon as you die, a wind blows and revives you immediately. Okay, cái địa ngục nó tra tấn dễ sợ lắm. Khi mình chết á, thì gió nó thổi, có là gió nó thổi một cái mình sống là ngay lập tức. Thì giữa cái chết và sống đó, so between the death and birth, you have a temporary stop of the suffering. So the other seven hells, you have to stop it right there. Khi mình cái 7 cái địa ngục kia giữa cái sống cái chết đó, có ngừng lại, cái khổ nó ngừng lại. Nên trong cái vô gián này cái khổ nó không ngừng. Even in this unintermittent hell here, between the death and birth, is still suffering. Okay? Because between birth and birth here, there's a transition where you go into a transitory state. Okay, that state is a lot of suffering, just as well on the eighth hell here. Okay, trong cái vô giá địa ngục này, lúc mình chết á, giữa cái sống với chết đó, mình chết xong trước khi mình sanh lại, giữa cái khoảng khổ đó, ngắn đó, rất ngắn đó, vẫn khổ như thường. Cái khổ như vậy, lọt qua đó là khổ từ đầu chí cuối. Chết cũng khổ, sống cũng khổ. Okay, go through the text. Punishment is undergone day and night throughout kalpas, and there is no time of respite. So once karma affects the future, whatever you do here, we are creating forces that will affect the evolution of our environment, like the climate changes, the national debt, that kind of thing. Cái tra tấn này là bị được tra tấn ngày đêm mà qua kiếp mà không bao giờ có ngừng ấy, mới gọi là thời vô gián. So it's the first kind of uninterrupted is time. Cái đầu tiên hết là cái thời nó không bao giờ ngừng, cái khổ không bao giờ nó ngừng hết. Alright. Number two, one person feels it, and yet many people also feel it. It's a space uninterrupted. Một người cũng đầy, mà nhiều người cũng đầy. So what happened is that, so when you see yourself, the hell prisoner, they see the body as filling up the whole hell. Whether it's one person or 10,000 persons, they all see themselves filling up
the health. Okay. Là một người thấy ngục cũng đầy, 10 vạn người cũng thấy đầy hết. Okay. So this is a result of when you're in the world, the evil created may not be widespread, but the evil mind pervades the whole Dharma or the whole universe. Là tại vì lúc mình còn sống trong cái thế gian này thì mặc dầu những cái ác mình chỉ tạo trong cái thế gian này thôi, nhưng điều cái ác tâm mình nó đầy khắp cả vũ trụ. Okay. Vì vậy cái ác cái nghiệp mình trả mình phải thấy bị cái vô gián trong cái không gian. Okay, and therefore your retribution and you undergo the retribution of uninterrupted in space, because the evil mind pervades space. Yes. No, what that's referring to is that, like when you take on debt here to do things, okay, the future generation has to pay for it, or we have to pay for it. So the time is continuous. It's not like you can shove it under the rug and then we let other people handle it, or the next generation pick up the pieces. It doesn't work. We're creating problems for our own children or our siblings' children. So the evil we're creating today, it continues and affects, it lasts through time. Yes. Mm-hmm. So time's uninterrupted. Just because you think you can do your evil right now, and then it's like, hey, sayonara, good luck, I see you next time. Okay, wherever you go, the evil goes with you. It doesn't stop. Okay, that's the message. It goes with you until you die, and then down there you suffer unceasingly. Because you think you can get away with it. Does it help? Okay. Number 3, complete without interruption. Đầy đủ loại tra tấn mà không thiếu thốn gì. Complete in torture. Cái loại khí cụ để mà tra tấn. No evil is not done. Thus, therefore, you undergo all kinds of torture in the hells. Vì không có cái ác gì mà không làm ấy, thành ra mình phải chịu khổ đủ cái là ác, và cái khổ dưới địa ngục. So for example, the locks and whips and sticks are from cheating. Như cái cảnh giới mà bị xích gồng lại, hoặc là bị quất, hoặc bị đập. Okay, đó là tại vì ăn gian. It's from cheating. From cheating others, you will undergo that kind of torture. Mình bịp người ta trong tương lai mình sẽ bị xuống dưới kia mình sẽ bị như vậy. Or the eagles, the serpents, the wolves, dogs, iron donkeys and horses from touch. Những cái loại trăng rắn với là chó sói với này nọ, ngựa với ngựa sắt với là lừa sắt đó, tại vì cái xúc những cái xúc ác nghiệp. So from your evil from your touch evils. The pounding, the grinding, the sawing, the drilling, the chiseling is from cruelty. Những cái đánh đập, những cưa,
những cái đục đó là tại vì mình ác quá đi, tàn nhẫn quá đi. And anger, và cái sân. Alright, so that's why all the evil mindset you have engenders the corresponding retribution in the health. Những cái ác của mình đó, mình tạo ra thì mình sẽ tạo cái cảnh giới ở dưới địa ngục để mình được tra tấn cho xứng đáng với cái ác của mình. Alright, number 4. Retribution without interruption. Cái lạnh cái gì mà không ngừng. That's a retribution, uninterrupted retribution. No matter who you are, you must undergo retribution. They don't spare you just because you're cute and you're 2 years old. Cái quả là khi mà mình xuống đó là mình được tra tấn hết. Mình chết yểu rồi mình xuống như kia mình cũng bị tra tấn như được. Không phải là tại mình thấy dễ thương, xinh, thành ra người ta không tra tấn mình đâu. Speaking of age, về tuổi, old here refers to 70 years, già thì 70 tuổi. Doesn't apply to us, right? Young is below 10 years. Trẻ là dưới 10 tuổi. Honorable is from the high position or social status. Tôn có nghĩa là tại mình địa vị xã hội mình cao. Or lowly hoặc là tiện. As in contrast to honorable. And they're dragon spirits and God or dragon why do I have two spirits here? Okay, whether you're a dragon, spirits, a god, or ghost, you can fall directly into the hells. Bởi vì cái này nó có thu già, thế thường trong già tinh mới già có nghĩa là lớn tuổi, còn hơn 70 tuổi mới là già, còn dưới 70 tuổi vẫn còn trẻ. Còn mà trẻ thực sự trẻ là dưới 10 tuổi, còn hoặc là sang hoặc là hạ tiện. Nhiều cái quan trọng nữa đó là rồng hoặc là thần hoặc là thánh, hoặc thần hoặc là tiên hoặc là quỷ để có thể rớt vào đó đi thẳng địa ngục không? Okay, there's direct flight from the dragon's world to the hells, from the gods, from the heavens directly to the hells. Ngay mình giờ làm mấy ông trời cũng vậy. Bây giờ làm trời thôi, làm ở trên trời thôi, chết có thể rớt đọa địa ngục như thường. Có cái nhân làm bậy rồi thì khi chết mình có thể đổi xác, mình có thể đổi lốt, mình có thể đọa địa ngục như thường. So what happened is that even though you're okay right now, even though you may be in the God's realm right now, when you die, when you change body, that's when you are subject to the fall into the hells. Okay? Yes. So the lifespan is equal. That means the lifespan of the body is much longer than the... Yes. Khi mình sống trên trời thì đương nhiên cuộc sống nó dài hơn, để mình hưởng cái lạc lâu hơn. So what happens is when you're born in the heavens, your lifespan is a lot longer because then you can enjoy your blessings a lot more. That's the nice thing about being a God. Bởi mình sinh qua trời vậy, tôi thích sinh qua trời tại lên đó sướng lâu hơn, sướng nhiều hơn. You have a lot of good things. Okay, qua trời sướng dễ sợ. Alright. 406. Lifespan without interruption. This is the life uninterrupted life. Cái này là cái mình vô giá.
the sutra says, kinh nói là one day, one night in the hell is about 60 small kalpas in Jambudvipa. Một ngày một đêm ở dưới địa ngục á, là bằng 60 tiểu kiếp ở trong cõi mình. Think about it. 60 tiểu kiếp. It's a long time. Một ngày một đêm á, ngày dưới địa ngục thôi á, là bằng 60 tiểu kiếp ở đây. Think about it. So is all the gains you get from your evil worth spending one day and night in the hells? Nhắc cái này quý vị thấy gì? If you're that wise, okay, then think it over. For all the material gains you get from committing an act of evil, okay, is that worth spending one day or night of suffering in the hells? Okay. And you endured 84,000 great kalpas of suffering. Mà dưới đó không phải một ngày đêm không, mình đó dưới đó cả 4.000 đại kiếp luôn. And each day you have 10,000 deaths. Mình ở đó mình không phải một ngày một đêm, mà ở đó 84 vạn kiếp, 8.4 vạn kiếp. Một ngày á có thể chết 10.000 lần. Okay, you die 10,000 deaths every single day. Okay. And you won't even get a finger's nest worth of break between tortures. Khi bị tra tấn á, là không được ngừng, không liên tục, đứng tay cũng ngừng cũng không được nữa. Until the retribution comes to an end. Cho đến khi mà cái nghiệp mình trả sẽ xong. Cái đau khổ liên tục. Okay? Yes. Are we talking about you or someone else? No, không hỏi mình ở đó là mình lâu ngắn là tại tùy cái nghiệp của mình. Tôi hỏi lại rồi cái đó là nghiệp của ước hay là nghiệp người khác. Yeah, you go down there, it really depends on the severity of your offenses. Cái này là cái mình cần khổ là tại vì cái mình tạo cần nghiệp cần nặng thì cũng phải cần chịu khổ nhiều. Okay. Yes. Không có nghiệp gì hết. Muốn nghe về phải không? Mày tới đây, không có tới đây chắc là chết rồi em ơi. She asked me, she says, what if I get angry at someone and I feel like hitting that person? I was going like this and I stopped myself. Do I have any karma? I said, no, we have no karma whatsoever. That's what she wants to hear. Thầy học cái thầy lợi không? Đấy thầy cho thầy tha thứ hết. See, I said that's what's so advantageous of coming to me. You come here and I forgive all your offenses. Of course it's karma. Tạo nghiệp gì vậy? Đó là nghiệp gì? Là nghiệp gì? Ý nghiệp. Vẫn còn cái trí mình vẫn tạo ác như vậy. Cái này là cái thân nghiệp, đánh là thân nghiệp. Còn vẫn dần là cái ý nghiệp. So you still have the body. You may not commit the body offenses, but you're committing the mind offenses, the mind karma. Therefore, she still has the mind karma.
Oh, there goes. Thành ra phải bị hiểu mình muốn sân si thì vậy, mình sân si mà tạo nghiệp nên. This is why, that's why you have to pay attention to anger. You're creating offenses immediately, and you create the seeds for to be tortured later on down there. Thành ngay cái tạo cái ý nghiệp thôi á, mình tạo đủ cái nhân duyên để sau này mình tra tấn ở dưới. Okay? Yes. But if you think that and you don't act on it and you think stop, then that should be some. You know, wouldn't you love to do it to him? Huh? Huh? Oh, it feels so great, wouldn't it? Have you been through that? Have you felt like that? I do. That's how I felt towards another monk. I love. Boy, would I pay to. It's my karma. You're committing evil with your mind. You think it's of no consequences? Quý vị người nghĩ vô đấy nghĩ là tôi giận này quá rồi tôi muốn băm thây ông ấy. Nhưng điều tôi còn sáng suốt, tôi không cần băm thây, tôi không tạo gì. Cái ý mà giận tâm thù là cái vị nghĩ không có ác hại, không có hại hả? You think there is no harm at all in that? Huh? But then you stop. Then there's no harm, right? You're saying because you thought it, the initial thought is still harm. So there's no harm. There is harm by even coming with a thought like that. You believe that if you are poisonous in your mind alone, there's no harm in it. Tôi hỏi quý vị, nếu quý vị chỉ nghĩ quý vị chỉ ác thôi, cái tâm quý vị chỉ ác thôi đó, là không có gì hại hết hả? You really believe that? Yes, anyone? No? What proof do you have, Randy? What harm is there? Okay, Randy. Okay, suppose you so angry at someone that you would wish that person would die. Okay, what harm is there? Tôi hỏi quý vị, I'm very practical here, folks. You know, what proof do you have? What harm is there? Come on, we are intelligent people, folks. Mình là người có trí huệ, người thông minh chứ đâu phải đần độn. Okay. That's why you're here. Come on. That's why you're here. So you say that there's that seed doesn't do anything? What proof is there? What harm is there? What proof do you have that Amitabha lands exist? Because you cultivate that all the time. Now long ago, okay, then I'm going to create in my own consciousness. I'm going to get mad all the time. I'm planting that seed all the time. So then when I die, then where am I going to go? It's the same thing. The corollary is... No, it's not the same. It's entirely different. Okay? Entirely different. Just because you don't see it doesn't mean it doesn't exist. You know, that's where I disagree with the psychologists. They say that, if you have bad thoughts, as long as you don't act on it, it's okay. No, if you have bad thoughts, eventually, if you have enough of them, you're going to act on it. True. That's true. So, the thing is... But even before that, Randy, there's so tremendous harm being done already. What proof do you have? Quý vị nghĩ cái vị á, như ông này mới nói là cái mấy người tâm lý học gia người ta nói là nếu như mình cái tâm mình ác thôi, mình không có hành động á, thì không có gì hại hết á. Tôi nói là cái hại là ngay lúc đó rồi. Cái ông nói là nếu như vậy, mặc dầu mình nuôi cái tâm ác độc như vậy, từ ngày đó mình sẽ có cái hành động hại người ta. Đó đúng. Nhưng điều tôi nói ngược lại á, là trước khi mà có cái hành động đó mình đã hại người ta dễ sợ rồi. Did you hear that?
I'm asking you, what proof do you have? That's the case. Did you hear what you just said? Repeat that for them. The proof is in me. I don't have to prove it to you that I thought it. I know I thought it. The proof is here. It doesn't go anywhere else. It's enough. You are so naive. I feel sorry for you. Cái vị nghĩ là cái tâm mình ác là không ai biết hết rồi, không có gì hại hả? Cái vị khờ không thể tưởng được. Conduct this experiment for me. Về nhà làm thử này tôi biết. Nên hoặc không cần làm lần sau để cái này thấy. Have you ever been so angry at someone that you want that person to die, to harm that person? Có bao giờ ai giận người đến độ mình muốn hại người ta không? Có bao giờ? Anyone? See, the women they don't have that problem. Only the men's side here. See, all the men are yes, I know what you're talking about. I know what you're talking about. But the women, not me. Don't look at me. But you're near that. Have you been near that? I said, oh. Okay, you've been through that, right? So you say, okay, I stop, right? No problem. Cái việc tới đó không? Sao? Okay, next time that happens again. Lần sau chuyện nó xảy ra. You don't believe me, right? I'm saying when it happens, you harm yourself already, just like you just said. The harm is in your body. You're so stupid. Yeah, I think so, because you have anger. How? What proof do you have? You have heat rising, you can feel your face get flushed. Your temperature gets elevated, your blood pressure gets elevated. So just right there, you know you have a physiological change. Something so crude. I apologize first for my crudeness. Tôi nói xin lỗi quý vị trước là tôi hơi thô lỗ một tí. Okay? When the next time that happens to you again, okay, I want you to pay attention to this. To prove to you that the harm you're doing to yourself. Yes. Your guard goes down. What? Your guard goes down. Even more than that, Janice. Quý vị biết chuyện gì xảy ra không? Lần sau mà quý vị mà còn giận người ta đến độ như muốn hại người ta, muốn ám sát, muốn tra tấn, muốn đánh người ta nữa, ok, muốn làm ta đau khổ gì? I think when you get angry, you shorten your life. That's true, but there's one thing you can see immediately. Quý vị thấy cái này ngay lập tức. Pay attention to how stinky your stools are. Lần sau quý vị giận mà ác động độ, quý vị để ý khi mình đi cầu đó, nó hôi không thể tưởng được. Does it ring a bell? Ngài nhớ không? Nhớ lúc mình giận ngày đó nó hôi. Không ai muốn tới gần mình hết. Đi cầu nó hôi dễ sợ. Just try. Go back there and try today. Okay, just what the heck of it. Remember your worst enemy, the person where the most evil person who ever did the most evil to you. Remember that person? That moment you're so angry. Remember that moment? Okay. Dwell on that thought for half a day, for half an hour, and see how stinky your excrement becomes. Vì tôi nhớ lại cái người mà ác với mình, người mà muốn hại mình trước giờ mình nhớ đó, mình nhớ người đó, mình giận người ta, mình còn nuôi cái lòng giận đó, cứ giữ cái lòng giận đó thời gian khoảng chừng nửa tiếng hoặc 15 phút. Mình đi coi lúc mình đi cầu thì cái mùi nó ra sao? That's my proof to you. Never mind about light show and all those things. Yeah, I can't measure those things. I want to measure something you can see yourself right away. It stings like hell. Why is that? Tại sao nó hôi vậy? Khi nghĩ một cái xấu cho người ta là mình trồng một cái nhân xấu rồi. Mình
hận thù của người đó là mình có cái tâm độc này, mình có cái khí độc ở trong cái tâm mình, rồi mình mà cái độc nào đâu, cái độc nó hại ai? Cái người đó rồi đó làm chặn cái nhân xấu cho người đó rồi. Cái độc đó, cái khí độc trong người mình nó đang giết mình. Thành chuyện như thế ra, mình đang bị chết, thành ra mình phải tống nó ra thôi mình chết. Nếu nó để trong là mình bệnh. Quý vị hiểu không? Thành không đi cầu là bệnh. Phải tống nó ra, tống nó mới hôi tôi đó, bằng cớ tôi, bằng chứng tôi ở đó. Tại quý vị không tống ra, quý vị bệnh nặng dễ sợ lắm. Hiểu chưa? Thấy không? Nó tai hại như vậy đó, đừng nói chuyện là không có sao đâu. Ngọc hiểu không? Cứ thử đi, cứ nhớ người mình giận á, nhớ người mình giận cái sao? Nghiêng cái mồ hôi của mình, nó hôi nó độc vậy sao? Nó độc đến độ như vậy đó. Thành cái cơ thể mình chịu không nổi, phải tống nó ra. Nhưng đều Ngọc ơi, cứ nghĩ như Ngọc bị giết hoài, mình tống ra có tống hết không? Nó có hết không? Mới tống một phần thôi, một phần còn lại trong cơ thể mình đang bệnh ở đâu, mình còn bệnh ở đâu. Thế dễ sợ không? Bây giờ quý vị hiểu tại sao người ta tới gặp tôi bệnh hoạn, tại quý vị toàn là tham sân si không, tới tôi toàn là tham sân si không, toàn là độc thôi. Bởi vì mấy người bệnh. See, this is scientific guy. He needs some scientific stuff. I'm giving some even better than scientific stuff that even scientists can never dream of. They don't understand. Yes. Yeah, that's right. Think about it. See, think about it. The reason your stool, your excrement is so stinky is because it has a lot of toxins, right? Where does the toxin come from? You generated yourself with your evil mind. Right there, folks. Okay, so you don't believe me. You say, I don't believe you, Master. What is this if it's unscientific? The scientists, don't subscribe to that. I say, I don't care. Okay, you don't believe me, that's fine. Okay, so what happens? Let me tell you what happens. Why do you think that you need to expel the excrement? Because you keep it inside, what happens to you? It makes you sick. That's why you need to expel it as quickly as possible. So far, so good? Okay, now take a step further. Do you think it's all gone? All the toxins have been gone? Are gone? You only expel part of the toxins you generated. What happened to the remaining toxins? Stay inside you. So what happened? You're getting sick. Your body is getting sick. Why do you think people are sick? Think about it. Four of the three poisons: greed, stupidness, and hatred. They poison themselves. It's just like the cute girl here says, "Oh, I get angry, but I stop, so there's no harm done." No one knows, right? Me angry? Not me. That happened to you? Hả? Anyone? Và bây giờ nói là tôi không có giận đâu, tôi không có giận đâu. Ông thầy, ông già tôi trước là chuyên môn như vậy, giận như sao? Tôi không có giận, tôi không. You're too smart, right? I can't catch you. You can't catch me. You can't catch me getting angry. I'm not angry. Right? You're so smart, right? No harm done. You're killing yourself every single time. Isn't the world a physical manifestation of our thoughts and our physical actions? And if we have anger, isn't it one of the physical manifestations that occurs on our face first, right? And it stays there.
I just gave you one example of the kind of damage that happens to you immediately. Okay, that is physical. You can see it for yourself. Tôi cho quý vị chứng minh là cái tâm nó độc nó ra như vậy đó, mà quý vị không tin. Okay, you pay attention, that right there. But that's not the only harm you're doing to yourself, folks. It's more than that. It's the chain reaction of a lot of bad things happen to you. I only gave you one tiny example. Tôi nói cái gì đó cho quý vị thấy là cái hài, cái tư tưởng nó hài, cái tư tưởng ác độc mình nó hài như vậy đó. Đó là một cái ví dụ nhỏ xíu, còn biết bao nhiêu tai hại khác nó còn dễ sợ nữa. And I do not want to scare you. Okay, because if you know more, the more you know, you see how repulsive this person is. Yeah. Then you become left home just like me. I don't want that to happen to you. Không dám nói nhiều á, tại nói nhiều cái gì như cái gì nói cuộc đời sao nó khổ, nó ác quá, thôi mình xuất gia cho rồi. Mấy người xuất gia có lý. Yes, questions. If you live life every day and you interact with people, there's going to be negative and positive. Yeah. With a spouse, children, Okay. in-laws, whatever. So you're going to have moments that you're not completely at peace and happy. Right. So that's part of anger or not happy with what's going on. Does it make it okay though? No, it doesn't make it okay, but you can't just go on being like everything's perfect. Why not? Because it isn't. Because it's not. Let me think about that for a while. But those are our own flaws. And that's where we get the opportunity to advise them to take a look and correct them. Why is that, honey? Why does it have to be that way? Don't you ever wonder yourself, like lie awake at night, wondering, why do I have to be so bad? Why do I have to get angry? You ever do that? Yes, I work on it constantly, but it's still there. Not Okay. momentarily, every moment, but there are times when it's... Wouldn't you like it to go away? Period, yes. Go to Western Bliss Feeling, easy. But as long as we're living life, we're going to have it. That's what I'm trying to point out. No, it's not. It's not. Before you go there. It's not. Okay? Cultivate. Honey, when there's a place where such evil does not exist. Right? You can get there. Okay, now, the question is, what do you do until you get there? Then get rid of the evil. Then you're there already. Why do you have to wait until you get there? Why do you have to tell yourself, you're so smart, say, I know, life is tough. Sometimes I have no control of myself. I ask you, work harder so that you can be in control, so you don't have any anger. What's wrong with that? There's nothing wrong with it. It's ideal. What do you mean it's ideal? It's not ideal. It's desirable. I want that. I want that kind of person. I want to be that kind of person. Wouldn't you? Yeah. Yes. Okay? So the point here is that it's not about, you can't help it. I'm not saying I can't help it. I'm just saying that it exists, You can't even say it exists either. Right. If you say it exists, it means you accept it. I do not subscribe to that. I'm trying to correct you, honey, because this is subtlety you need to pay attention to. This is where you're wrong. You've been wrong all this time. I don't say anything. Now, you open your mouth, you expose yourself, that's when I correct you. You open your mouth, I say, okay, honey, you're beautiful. Can I correct you now today? Is that okay? You better open your mouth. You open your mouth, I ain't going to correct you. I'm saying yes. The problem, your problem is that you accept it. You shouldn't accept it. You should blame yourself. You say, this is not acceptable. I fall short of my standard.
Okay? Where did I go wrong? Okay? If you look at what happened, then you understand where you went wrong. Whereas if you were to accept it, you're not going to investigate what went wrong. Do you understand the subtlety here, Roberta? If you're not willing to investigate, you will not find out. Got that, Jenny? If you're not willing to look into it, you will not understand. You cannot accept it. Accepting it is not okay with me. You say, okay, I got angry in that particular instance. What happened? You have to keep on looking at it until you figure it out. You can't figure it out, you ask me. You can't say, I accept it. It's part of my nature. It's part of my life. Then you are accepting failure. If you like that, you will not get beyond that. You cannot go beyond the obstruction. Does that make sense to you? You have to look at it. I'm not talking about theory here, Roberta. I'm talking about that particular moment where you get angry. Okay? That you have to remember exactly and then look at it until you figure it out. Can't say, so I 10,000 goods, I have one mistake. It's okay. Yeah, it's okay for inferior people, not person in your level. The low level like them, I say, okay, you're great. I have 10,000, good. But at a certain level, you have to learn to face it. You got it? If you're not looking at it, you ain't going to find out. No, you ain't going to find out. You can't say, make it go away. It's not going to go away. It's going to be there, and you keep on looking at it, why it comes, why does it come? At what moment, why does it come? What did I do to make it come to me? Okay? Where did I open? Which window did I open? If you don't figure it out, it's going to keep on coming back. Not through that window, it's going to be another window. And you will never know. You have to pay attention to your level, Roberta. You don't pay attention, you're going to take fall flat in your face and harm yourself before anyone can do for you, anything for you. It's that fast, it's that violent, it's that dangerous. Isn't that fun? Yeah. The higher you rise, the harder you fall. The more it hurts when you fall. That's why you have to learn to handle your falls. That's why you have to learn to figure out how to prevent yourself from falling. Where's the prize? Okay? Are we still friends? Okay, a question in the back. Huh? No question? Oh, she's afraid now. She doesn't want to bring up a problem. Nghe có hiểu không? Này học trò tôi trình độ nó khá một tí, tôi phải dạy cho nó. Tại tôi nói nó im lặng á, tôi làm ngơ. Tại bà mở miệng ra tôi mới dám nói. Bà nói là tôi gia đình tôi là vui vẻ, êm đẹp hay sao. Để lâu lâu tôi nổi nóng, lâu lâu tôi làm bậy tí. Thì phải chấp nhận cái sao bây giờ. Tôi mắng bà một trận, tôi nói không được rồi. Dạ. Tại trước giờ bà nói, bây giờ bà nói tôi mới nói là cái đó là cái lỗi của bà. Cái đó là tới trình độ bà phải hiểu là khi mà làm rất như vậy, ok. Bây giờ tôi ngày nay tôi giảng cho quý vị biết cái tai hại của cái tâm độc thôi đó, nó tai hại đến độ như vậy đó. Ok, mình nên tự giết mình. Ok, phải hiểu như vậy. Cái tâm mình dấy cái ba cái tham sân si đó lên là mình nên tự giết mình. Ok, thành ra mình giết cái tai hại như vậy. Thành mỗi lần mình bị cái nó dấy lên một cái mình ro tôi tức nhìn nó. Chỗ nào vậy? Cái gì làm mình dấy lên vậy? Hiểu không Danny? Nó dậy lên một cái mình lập tức mình nhìn ngay lập tức. Không nhìn á, ok, là trình độ càng ngày càng tu càng cao lên đó, là càng nguy hiểm. Nó tới mình thấy không kịp là chết rồi nó. Ok. Alright.
And you cannot, even if you tense up, you're not going to see it. You have to relax before you see it. Yeah? You have to pay attention. I'm not talking about, go around. I'm going to make a mistake. You will make a mistake. You will keep on making mistakes. But the moment you make a mistake and you realize it, you stop. You remember exactly what happened. Then you look at it, and look at it, look at it until you understand. If you don't understand, you come and ask me. Okay? And then maybe I say, good luck. Okay? Because if you can figure it out, you should be able to figure it out. All right. Anyone else? Why did I get to this message? I lost track. Tôi không biết sao nói mà bây giờ tôi bị quên. I don't remember where I'm at. So you buy now, you believe the fact that it's a substantial proof that when you're angry, you are killing yourself firsthand. Never mind about your opponent. Never mind about your victim. Okay? It's a horrible thing you're doing to yourself. Okay. Not only are you destroying yourself in this life, but also deep down for now. Well, that's too abstract. I'm talking about something that's relevant to your body immediately. Okay? Tôi không nói chuyện xa vời nữa. Tôi nói đừng nói chuyện là mình sẽ hại thế gian, mình hại bạn bè, mình hại gia đình mình. Có ngày mình nuôi cái tham sân si trong người mình tự giết mình ngay lập tức. Đừng nói gì xa vời đó. Cái phần còn lại nó có đó, cái điều nó không quan trọng. Mình phải lo, mình phải hiểu mình đang tự giết mình, phải nhớ cái đó. Okay, this is why Buddhism. Why do you think Buddha comes out of world and says, "Hey boys and girls, I mean, it's about greed, hatred, and stupidity. You stupid people." Tại sao mà Phật bỏ thì giờ tới thế gian mà nói tại sao dạy Thác mình dạy như Thác Phật chỉ nói là này, quý vị có biết không? Cái tham sân si là đang giết quý vị mà quý vị không biết. And no one would listen to him. Không ai bị động hết á. Phật nói cho mình tham sân si gì đâu có hại đâu mà, con đâu có hại ai đâu, con người tốt mà. So you guys are all good people, right? You don't have a problem with greed, hatred, and stupidity, and therefore there's no problem. The Buddha is wrong. Text. Mahayana is about greed, hatred, and stupidity. It's a starting point. Without greed, hatred, and stupidity, there's no problem. None whatsoever. You would not be sick. No one would be sick. Yeah. Now she admits. Oh, by the way, it reminds me that whenever I'm angry, my heart palpitates, my mind is heavy, I have a headache. And when I continue to get angry and be angry, it happens to me. My mind, my heart doesn't feel good. I don't feel good. My mind, my head is heavy. And yet no one understands. I have no clue why it happened. Until today. Ngày nay mới hiểu tại sao nó như vậy. So why do you think? I tell you funny thing, folks. This is a secret about the temples you don't know about. Okay. Here, I'm going to reveal another secret for all of you today because this is relevant. In China, there is a tradition of the children, they are very sick. And then sick people in general, they cannot find a cure, they will go to a temple, they live in a temple. For example, younger children, they would give their children away to the temple. Bên Á Châu mình có cái truyền thống nhất, bên Tàu có truyền thống đó là con cái mà đẻ ra mà bị bệnh nuôi không được á, thành ta mới gửi chùa cho chùa. Tại vì mấy thầy thuốc chữa không được sẽ chết.
Nó cho chùa chết chùa, nó chẳng trai chùa cứu vớt được thôi. So you see that? You heard of that tradition, right? Okay. No. Okay, now you heard it now. And amazingly, they will give away the children to the temple, and then guess what? The child gets healthy and lives. Thấy đứa con nít mà sắp chết rồi, nó gọi là bác sĩ là buông tay rồi, vào chùa, sau thời gian nó sống lại, nó khỏe lại, nó thành thầy tu, nó thành thầy chùa, nó thành ni cô, nó khỏe, nó mạnh, nó đẹp ra. They become healthy, become monks, become nuns, and become good looking and happy. As a commercial, you don't mind. Hơi quảng cáo cái vị đừng có lo, cái vị mới tới đừng có lo tu chỉ nó là tầm bậy tầm bạ họ cứ cười thôi. Okay, why is that? Tại sao vậy? Okay. No, what they get away from the quarrel of parents or the poison. They get away from the poisonous environment. They go to a cleaner environment. The body cleanses itself. Nó thoát cái chỗ mà nó toàn bình hoàng, thành nó vào cái chỗ mà nhà chùa nó tốt hơn, thì cơ thể nó hồi phục lại. You know it? It's a fact. Next time you have anyone of your children who is sick, you move to a temple, you see a big difference in health immediately. Or if you're sick, you move to the temple, you see how quickly your health improves. It's a fact. Why is that? Greed, hatred, and stupidity. You go to a temple environment where the greed, hatred, stupidity is a lot less. The cleaner it is, the quicker you recover. Oh, the light bulb goes up. This is secret. This is kind of superstition for all you modern and scientific people. But I thought I should document it in English or Vietnamese so that in the future people would give it a try and see what happens. Nói hơi có thể hơi xa vời, nhưng đều cái đó là chuyện sự thật đó. Nói cho biết để cho ai mà muốn gặp cái trường hợp đó có thể thử thời gian thử biết. Okay? If you cleanse yourself of the greed, hatred and stupidity, you become healthier, folks. Bệnh là tại vì bị ba cái loại đó.